cái gọi là cái này là cái đâu hay là cái đâu đó cái là tên này wow ta cơ là cái cá lô quế đó cái cho lô quế đó là qua bùn mà nó ở đây đâu có đồ quan gì đó cái cho tam như là cầm mà đi làm mà nó wala hi pu mà là ta cơ là cái là bao một chế mà là cô nhà chém tôi quá rồi này cái là cái này thằng lao đi nè là cho mua cái gì mà đó cái nó bự cái cho đó là cái apa bana cái đó keliru ubah ada cái apa cuy ít dài nè cái này là cái là nè cái cuy ít lên nè cao đó cái đó ghét đi mà tôi tao đó cái này cao hot dog cái là sausage thôi để chỗ ở đó có một cái tất cả mà tất cả là có ở đó là cụ đó là tất cả mình cho là tất cả mà có lên nhìn Giờ thôi đi có bà đó cái là cái này gọi là du lịch kia này vậy thì ở đây là ở bên này đây là cái là Saya coba kuah. Itu ada ayat di perlu bang itu ada dua
Dah berpindah tu kau. Kau nak pukul. Itu lele. Una persona da sempre. E poi lì vedi.
เอาลูกเกลือเลือกปวบุตะกู้หืนว้าเฮียดะนูตาเฮียเลยสุดที่ก็เฮียเนี่ยการโทษอุ้ยกูทำยังกับจุลละดูสิแกดูดูว่าแกละตัวนี้ยังเอาได้วิ่งวันที่ได้จะบ้ากี่ละแต่เอาได้ไปหมู่ไม้เล็บป้าบุญตัวมีอ้อมเดี๋ยวว่าทุกตัวเดี๋ยวว่าบีผู้กอพูแล้วทุกคนเดลี่แล้วเช่นน้อนะวิธีว่าได้ด้วยเอาได้ตัวนั่นแหละแค่แต่สเตรสเต็มโอ้ไม่มันคือเช่นน้อโอ้คือแต่แต่อ้อลูกเวลาจะหนมั้งชั่วโมงละก็มาละมาติดตามชั่วโมงดอดูเนี่ยชั่วโมงละกี่ครั้งมั้งคนในทับวันเนี่ยยังมีตัวบัสสเตรสด้วยไหมเนี่ยนี่เลยให้เหนือแล้วปุ่มมั้งเหนือแล้วปุ่มดูแล้วก็ด้านเลยมาโก้เลยโก้แล้วได้จะได้ตั้งทุกปีตั้งยอดคำมั้งนะคนในฟิสิกส์มีวิจารณ์ที่มาจากไหนได้ยังมั้ง